Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live alive, so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful. Hồng trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù
mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ, trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Nói đi. Dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thấy có con lợn quay. Xôi đầy mâm, câu đầy buồn. Đầy muôn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Em
ơi, người tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi. Của hai cháu An và Giang. Lời đầu tiên, tôi đại diện cho phái đoàn họ nhà trai xin chúc các cụ, các ông, các bà bên gia đình họ nhà gái một sức khỏe dồi dào, làm ăn phát đạt. Và sau đây tôi xin được giới thiệu đến các thành viên của gia đình họ nhà trai chúng tôi. Tôi là bác của cháu An, còn bà Yên là mẹ của cháu An. Còn đây là ông Xe, là ông của cháu. Còn bác Trâm là bác của cháu An bên nội. Còn bác Trường là bác bên ngoại của cháu An. Và bá Hưng là bá bên ngoại của cháu An. Và hôm nay ngày lành tháng tốt, họ nhà trai chúng tôi có tổ chức lễ cơi trầu để dạm ngõ để ra mắt bên họ nhà gái. Mong bên họ nhà gái chấp thuận để cho hai cháu lên vợ thành chồng. Và sau đây tôi xin mời ông bà của bên nhà trai và nhà gái, của bố mẹ của cháu An và cháu Giang lên trao chát cho nhau để mọi người được tỏ tường, để cho cháu hai cháu lên dưới hạnh phúc. Tôi xin chân thành cảm ơn. Quan viên hai họ, tôi hôm nay đại diện cho gia đình nhà gái có đôi lời phát biểu. Lời đầu tiên, cho tôi được chúc sức khỏe các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể anh chị em thanh niên nam nữ hai bên. Sau đây tôi xin được giới thiệu quan họ nhà gái chúng tôi. Ngồi hàng ghế bên này thì có các ông của cháu Giang,
bên này của bà, bà nội của cháu Giang ở bên bên bếp này. Vâng, xin được kính chúc sức khỏe các cụ, các ông, các bà, để chúc phúc trong năm cho các cháu. Quan họ nhà trai có cơi dầu thắp hương gia đình tổ tiên, quan họ nhà gái gia đình, quan họ nhà gái chúng tôi xin được nhận cơi trầu của gia đình nhà trai. Một lần nữa cho phép tôi được kính chúc sức khỏe các cụ, các ông, các bà. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan thiết. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương. Đang đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan khít. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau. Tình đắng duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương. Đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Ha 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 ha, ha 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 ha, ha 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 ha, ha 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 ha, ha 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 ha. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng,
bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Mà không ai ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Chàng đến ước mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Lợn gà.
nhất trai nàng anh công tử chịu chơi. Những gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn châu bò năm thì đâu xa chuyện tôn hào vất vả. Năm trăm mộng đi khắp thế gian trời, sáu trăm mộng ta vẫn cứ dòng trời. Anh nhất hành tình còn em nhất trần đời. Lại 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 em ơi bảo lại. Ôi trời ơi, làm gì mà cứ nãy giờ em cứ đi vòng vòng lảo ấy. Anh rượt theo em ở cả hơi tài. Gấp hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy. Thôi bảo em mình nãy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi, những trai làng anh công tử hào hoa, những gái quê em quê kết con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng ngô đen rất lặng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh những làng trong con em những làng ngoài. Tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, tiếng cung giang em có út một xoàng. Nhà anh có ruộng cò ba thằng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bắn. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dân đôi làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn. Trai tài gái sắc đang cưới thì thật vui ghê. Trăm thuyền đuôi tơ, năm mươi giỏ lái rước dâu rộn ràng. À, từng bừng phao nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng huyên hương, năm trăm con gà trống, sáu trăm con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi. Vâng, kính thưa các vị khách quý, các nền anh đến chỉ chung em khi khách đến chơi nhà thì pha trà mời người xơi nước. Và trong những bữa tiệc như thế này thì người quan họ chung em lại có câu hát rằng: tay tiên chúc chén diều đào, sánh ra thời tiếc uống vào thời say, tay nâng đĩa muối đĩa gừng, gừng cay muối mặn xin đừng quên nhau. Xin mời toàn thể các vị tân quý khách hãy dựng đũa nâng cốc để cùng với các nền anh đến chỉ chung em có câu hát chúc diều. La la la, chê na mi.
chứa nâng cốc để cây tiên nước chén rượu gà sánh ra với tiếng cuộc vào thời say cây nâng đĩa quý đĩa gừng gừng cay mấy bàn xin đừng quên nhau. Chuyển lời cảm ơn của gia đình tới toàn thể các vị tân quý khách. Xin chân thành cảm ơn các vị quý khách đã bớt chút thời gian vàng ngọc của mình hôm nay để về đây chung vui cùng với gia đình và mừng hạnh phúc trăm năm cho đôi bạn trẻ. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn quý vị. Tiếng cười yêu quá vui.
sống sinh nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, trước nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy. Dùng tiếng cười vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mang sang thôi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao mới trời. Ngày càng đông đôi tóc, ngày đôi cuốc mộng mơ, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Em nhé ta.
Con tim non đã rung trong đam mê khúc vui,
có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương thoáng bay. Người yêu của tôi ơi, coi tình ấm êm, mặc cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi ơi, yêu người mãi thôi, xin chào người ngàn lời dịu êm. Chồng ơi chồng vườn, chồng mình chồng ta, chồng này sâu rể chúng em tên từ tối hôm qua. Ngày hôm nay báo hỉ, xin được mang ra mời người. Mang nước này thì lấy ở tiệc khơi, bên kèo thì khắp nơi nơi gửi về. Xin mời quý khách đừng chê, hãy cùng thưởng thức để thỏa thê tấm lòng. Một lần nữa xin được kính chuyển lời của đại gia đình ông Văn bà Thu, cũng như đỡ lời cho chủ nhân của cánh thiền hậu cô dâu Hương Giang và chúa rể Văn An. Xin được trân trọng nồng nhiệt chào đón sự hiện diện của toàn thể quý vị quan khách. Trân trọng kính mời sự hiện diện rất trân trọng và đáng quý của bác trưởng đoàn quan viên họ nhà trai và bác trưởng đoàn quan viên họ nhà gái sẽ hiện diện trở về trung tâm sau và nhận dâu thiêng liêng trên sân khấu lung linh sắc màu tình yêu của đôi bạn trẻ Hương Giang và Văn An. Thì ban tổ chức chúng cháu xin được trân trọng kính mời ý kiến phát biểu của bác trưởng đoàn quan viên họ nhà trai sẽ có đôi lời phát biểu. Trước là cảm ơn tới sự đón tiếp nồng hậu của phái đoàn quan viên họ nhà gái. Sau nữa sẽ là ý kiến trinh dâu trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời bác ạ. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô, dì, chú, bác cùng toàn thể bạn bè nam nữ thanh niên của hai họ, hai bên gia đình cũng như của hai cháu An và Giang. Trải qua quá trình tìm hiểu, quen biết, yêu nhau và được sự vun vén của hai bên gia đình và được công nhận của đoàn thể chính quyền địa phương, cho đến ngày hôm nay hai cháu đã lên vợ thành chồng. Và hôm nay ngày đẹp tháng tốt, hai họ hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn chính thức cho hai cháu. Là đại diện phái đoàn họ nhà trai, tôi xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của các quý vị đại biểu đã dành thời gian tốt đẹp nhất để đến chúc phúc cho hai cháu cũng như toàn thể hội hôn. Được sự ủy quyền của các cụ, các ông, các bà bên gia đình họ nhà trai, tôi xin chân thành cảm ơn sự đón tiếp chân tình lòng hậu của các cụ, các ông, các bà bên gia đình họ nhà gái đối với chúng tôi. Kính thưa toàn thể hội hôn, ngày lành ấp sẽ có giờ tốt, mà bây giờ đây thì là giờ tốt nhất trong ngày. Là đại diện phái đoàn nhà trai, xin phép được các cụ, các ông, các bà bên gia đình họ nhà gái để tôi được đón cháu Giang về nhà trai chúng tôi để chính thức tổ chức lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc cho hai cháu. Kiến truyền sau thì ngay sau đây xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với ý kiến của bác trưởng đoàn quan viên họ nhà gái sẽ có ý kiến cảm ơn toàn thể quý vị cũng như có ý kiến trao dâu cho phái đoàn quan viên họ nhà trai, nhận những tình cảm của phái đoàn quan viên họ nhà trai trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời bác ạ. Vâng, được kính thưa các cụ, ông, các bà cùng toàn thể anh chị em nam nữ quan viên ai hỏi. Tôi nay đại diện cho quan họ nhà gái có đôi lời phát biểu. Sau một thời gian cháu An và cháu Giang đã tìm hiểu đến thời điểm chín mùi, được sự thống nhất của hai bên gia đình và chính quyền địa phương của hai xã, hôm nay gia đình đã tổ chức lễ thành hôn cho cháu An và cháu Giang. Nay là chọn ngày lành tháng tốt. Ngày tốt tháng lành làm lễ thành hôn cho hai cháu. Ở hôm nay quan họ nhà gái chính thức nhận cháu An là giả hiền trong dòng họ nhà chúng tôi, và kể từ bây giờ gia đình nhà gái trao dâu cho quan họ nhà trai. Một lần nữa xin kính chúc sức khỏe các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể anh em thanh niên nam nữ các cô quan họ. Xin dừng ý kiến. Và sau đây tôi xin mời ông bà của họ nhà trai và nhà gái lên cao chắc để làm lễ
sẽ kết chặt mối tình thông gia từ đây. Vâng ạ, cùng trồng cây chung, cùng hái quả chung, và cây xanh sẽ đời đời bền vững, xanh tốt. Vâng ạ, và một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho đại gia đình ạ. Ôm thật chặt để kết chặt tình thông gia hai nhà như một từ đây ạ. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi thật say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu, tìm anh trao người một người mà thôi. Lời hát vang vào đêm, ngàn lời tình ấm êm. Bao lâu luôn say đắm mong tình yêu ngây ngô. Có em trong vòng tay, cuộc đời bừng sáng lên. Môi hôn em trao khi khúc nhạc đang rộn rã. Khi yêu cầu ca bay vút cao lên muôn vì sao. Con tim non đã rung trong đam mê khúc vui. Có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương thoáng bay. Người yêu của tôi ơi, cõi tình ấm êm, mặc cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi ơi, yêu người mãi thôi, xin trao người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi thật say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu, tìm anh trao người một người mà thôi. Người yêu của tôi ơi, coi tình ấm êm, mặc cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi ơi, yêu người mãi thôi, xin trao người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi thật say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu, tìm anh trao người một người mà thôi. Một người mà thôi. Về trung tâm sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị, để cảm ơn tới sự hiện diện của toàn thể quý vị ngày hôm nay. Và chúng ta hãy nổ một tràng pháo tay thật lớn nữa để chào mừng đôi bạn trẻ được không ạ? Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, đúng là còn gì đẹp trên đời hơn thế. Hạnh phúc nào bằng khung cửa của lứa đôi, trăm hoa đua nở một giờ, không bằng một phút đợi chờ hôm nay. Vâng, ngày hôm nay, ngày lành tháng tốt, ngày tốt tháng đẹp, ngày thiên thời địa lợi nhân hòa, có cả một chút nắng, một chút gió, một chút mưa, với một chút bụi đường, để đưa chân toàn thể quý vị cùng trở về với quan viên tư gia họ nhà gái ngày hôm nay, chứng kiến cho mối lương duyên của đôi bạn trẻ. Ngày hôm nay, ngày 25 tháng 4 năm 2021, cũng tức là ngày 14 tháng 3 năm Tân Sửu, tại tư gia quan viên họ nhà gái, tại thị trấn Nham Biền, Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, với sự vun đắp giữa hai bên gia đình, sự đồng ý giữa hai chính quyền địa phương, và đặc biệt là sự tìm hiểu chính mùi của đôi bạn trẻ, thì ngày hôm nay đôi bạn trẻ chúng ta đã sẽ chính thức ra mắt quan viên hai họ và chính thức tổ chức chương trình đại lễ vu quy, lễ trao duyên mới của cô dâu Hương Giang sánh duyên cùng với chú rể Văn An. Và trong giờ phút thiêng liêng trọng đại này, những người làm chương trình cũng xin được trịnh trọng tuyên bố chương trình đại lễ vu quy, lễ trao duyên mới của cô dâu Hương Giang sánh duyên cùng với chú rể Văn An cũng chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng. Sánh duyên cùng với chú rể Văn An,
Vâng ạ, Cẩm Thao để ngày hôm nay chính thức ra mắt quan viên hai họ bốn gia đình. Và ngày hôm nay chú rể Văn An đã tìm được người khúc sông xưa hẹn ước, và cô dâu Hương Giang đã tìm được người khúc sông xưa trước hẹn hò. Vâng, và ngày hôm nay trên cùng một con đò, họ sẽ chèo lái con thuyền tình yêu của mình cập đến bến bờ vĩnh cửu và hạnh phúc. Vâng ạ, và ngày hôm nay, vâng ạ, chú rể Văn An đã tìm ngay sau đây. Ban tổ chức cũng rất là mong muốn chú rể sẽ cầm lại bó hoa của mình để thể hiện những tình yêu tình cảm tuyệt vời nhất dành cho người vợ của mình trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách ạ. Vâng ạ. Hỏi các bạn đã hôn nhau bao giờ chưa mà cứ bảo là vào cái tư thế mọi lần hôn nhau đi. Thế nào ạ? Quay mặt vào nhau đi ạ. Nhanh ạ. Vâng ạ. Một nụ hôn rất sâu, rất lâu, rất khẽ và nhẹ và êm. Vâng ạ. Sẵn sàng chưa ạ? Rồi ạ. Đúng không ạ? 3, 2, 1, bắt đầu. Quý vị, và ngày hôm nay với những tình cảm tình yêu đặc biệt của đại gia đình thì ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời đại gia đình, vâng ạ, ông Phan bà Thu sẽ hiện diện trở về trung tâm sân khấu và có những món quà dành cho hai con của mình. Xin được trân trọng kính mời ạ. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Oh,
chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đường. Sau khi chung chuyến này ta cùng đón tương lai, ta cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Cùng lần nữa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù ta có dù mưa gió ta cùng đón ngày mai, và từng nghe sau cơn mưa lại chia sẻ nắng lại. Như lần nữa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Diện hoàng nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu cho dâu, xin được trân trọng mời bác ạ. Kính thưa các cụ, công các bà cùng toàn thể anh chị em thanh niên nam nữ có bên ai họ, hôm nay tôi là bác của cháu, đại diện cho gia đình có đôi lời phát biểu. Lời đầu tiên cho phép tôi được kính chúc các cụ, công các bà cùng toàn thể anh chị em thanh niên nam nữ có một sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc. Cảm ơn quý vị, hãy đổi chào tay thật lớn lên nhé. Sau một thời gian, cháu Giang và cháu An đã tìm hiểu, đã đi đến chín mùi, được sự nhất trí của hai bên gia đình và chính quyền của hai địa phương. Hôm nay hai gia đình tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu An và Giang. Hôm nay ngày này tháng tốt, gia đình chúng tôi đưa cháu Giang lên giao dâu cho ông bà, chính thức là dâu hiền của ông bà và dòng họ. Một lần nữa tôi được kính chúc sức khỏe các cụ, ông bà. Chúng ta sẽ cùng lỗ một tràng pháo tay thật lớn để cùng cổ vũ cho đại diện của họ nhà gái đi ạ. Vâng, thưa quý vị, đò đẩy khách thì đò phải sang sông, mà bén duyên em thì em phải đi lấy chồng. Nhà gái thì cũng đã phát biểu rồi, nhà trai chúng ta cũng phải đỡ lời dăm câu, để cho bên rể bên dâu, để cho họ được về lâu về dài. Liên tục chương trình xin được trân trọng kính mời ý kiến đại diện của họ nhà trai sẽ có đôi lời đáp từ. Cảm ơn toàn thể quý vị, xin được trân trọng kính mời ạ. Chào công các bạc, các toàn thể gia đình nhà trai nhà gái, tôi xin có lời phát biểu. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô dì chú bác cùng toàn thể bạn bè nam nữ thanh niên của hai họ, hai bên gia đình cũng như của hai cháu An và Giang, trải qua quá trình tìm hiểu, quen biết, yêu nhau và được sự vun vén của hai bên gia đình và được công nhận của đoàn thể chính quyền địa phương, cho đến ngày hôm nay hai cháu An và Giang đã lên vợ thành chồng. Và hôm nay ngày đẹp tháng tốt, hai họ, hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn chính thức cho hai cháu. Lời đầu tiên, tôi đại diện cho phái đoàn họ nhà trai xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của các quý vị đại biểu đã dành thời gian tốt đẹp nhất để đến mừng hạnh phúc cho hai cháu
cũng như toàn thể hội hôn. Là đại diện phái đoàn họ nhà trai được sự ủy quyền của các cụ công các bà bên gia đình họ nhà trai cũng như ông bà Tuyến Yên, là đại diện phái đoàn họ trai, tôi chính thức nhận cháu Giang làm dâu con của ông bà Tuyến Yên cũng như dâu con của dòng họ chúng tôi. Và sau đây tôi xin trao cháu An làm rể của gia đình ông bà Văn Thu và toàn thể các cụ, các ông, các bà bên gia đình họ nhà gái. Kính thưa toàn thể hội hôn, có thể nói hôm nay là một ngày vui của hai họ, hai bên gia đình cũng như của hai cháu An và Giang. Các quý vị đại biểu đã dành thời gian tốt đẹp để đến chúc phúc cho hai cháu, tôi xin chân thành cảm ơn. Dạ vâng, kính thưa quý vị, đúng là gia đình thì vui luôn đón du hiền, mà thêm tình thêm nghĩa thêm quyền mẹ cha, trước là vui cửa vui nhà, sau vui hạnh phúc cũng là vui duyên để cho anh họ được về lâu dài. Và xin mời tất cả các bạn hai bác rất tuyệt vời được tổ chức một đoàn và một bước là một bước đầu đã một nhà em tôi nguyện cùng một sương đôi khi mặc cùng một sân lớn giấc chung một giờ khi hai ta chung một đường ta vui chung một nỗi vui nước mắt rơi một sân. Anh đã từng yêu em, anh chẳng thể kịp phụ em được về nhà. Trong tâm vẫn biết hoa hoa chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày nào biết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Chỉ riêng cho nè chung kia tối về em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã ủng hộ phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những lời em thức muốn nhịn đói trên ngơ. Anh sẽ giúp em và con bà nè xin tiếp tặng hai mẹ con giàu. Chỉ cần hạnh phúc bên nhau là đủ rồi. Và đang hiện diện trước mặt toàn thể quý vị chính là đội Tây Lan Tân Công Nhân Dân Nước Thành Ơi. Nên quý vị chúng ta sẽ cùng chào đón các bạn với những chào đón lớn và lần nhiệt đây nhé. Cảm ơn là xin mời các bạn chia sẻ các buổi hiện diện và sân khấu vui tươi của gia đình ạ. Kính thưa quý vị, và đang hiện diện tại sân khấu vui tươi của gia đình là hai khuôn mặt xinh tươi, hai khuôn mặt rạng ngời. Xin được trân trọng mời cô dâu chú rể cùng tiến lên phía trước một bước và cùng cúi chào toàn thể quý vị một cái đi ạ. Vâng, xin mời ạ. Vâng, và lần nữa quý vị sẽ cùng chúc mừng phúc cho cô dâu chú rể bằng những tràng pháo tay thật lớn lên đúng không ạ? Vâng, kính thưa quý vị, đúng là bao nhiêu năm đợi thắt chờ để rồi hạnh phúc bất ngờ là đây, đấy với đây không dây mà buộc anh với nàng chưa gặp mà đã say. Để rồi gặp nhau đây mời người xơi nước xơi chầu, lầy tà kết nhân duyên. Trước sự chứng kiến của quan viên hai họ bốn bên cùng bạn bè của cô dâu chú rể, cho phép như người làm chương trình xin được trịnh trọng tuyên bố đại lễ thành hôn chúc mừng hạnh phúc chú rể Văn An sánh duyên cùng cô dâu Hương Giang. Xin phép chính thức được bắt đầu lần nữa. Rất mong quý vị chúng ta sẽ cùng nổ cho tay thật lớn để cùng chúc mừng cho cô dâu chú rể đấy ạ. Tiếp tục chương trình thì ngay sau đây xin được trân trọng mời cô dâu chú rể sẽ cùng ra mắt cặp nhân cưới huyền ương trong ngày vui hạnh phúc của hai bạn. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời châu em chất nhẫn bình thường, tuy rằng chẳng phải nhẫn kim cương nhưng chất chứa tình thương dạt dào. Em yêu anh yêu lắm phải không nào, đưa tay ra để anh đều nhét vào tay em. Và xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng hướng ánh mắt vào nhau và cùng trao cho nhau những vòng nhẫn cưới trong ngày vui hạnh phúc của bạn. Vâng, kính thưa quý vị, và chú rể cũng đã trao nhẫn cho ngoài đời mình. Tiếp tục chương trình, xin mời cô dâu sẽ cùng đáp lại tình cảm của người chồng thân yêu và cũng sẽ cùng trao cho chú rể với vòng nhẫn cưới. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, chiếc nhẫn là một vòng tròn tình yêu, không có điểm đầu và chẳng có điểm cuối, chỉ là một vật chiên di kỷ rất bé nhỏ thôi. Nhưng cô đã chính thức siết chặt với bạn kể từ giây phút này, mà nhẫn thì cũng đã lòng thay rồi. Kể từ đây, hai trái tim như hòa cùng một nhịp đập, hai con người như đi cùng một hướng, hai bạn sẽ cùng tay trong tay vượt qua muôn vàn khó khăn và thử thách. Và thưa quý vị, sau khi cô dâu chú rể đã lên duyên chồng vợ, thì theo như quý vị, cô dâu chú rể sẽ cùng chứng minh và thể hiện bằng điều gì ạ? Bằng điều gì ạ? Lời to lên đúng không ạ? Bằng những nụ hôn phải không ạ?
Dạ vâng, đã đồng ý với người làm chương trình thì hãy tạm ứng mang cho cô dâu chú rể bằng một tràng pháo tay thật lớn lên đi ạ. Và đề nghị quý vị chúng ta sẽ cùng đếm thật lớn đúng không ạ? 3 2 1 xin mời. Vâng, pháo tay lẹ đẹp nó to lắm không ạ? Được rồi ạ. Vâng, kính thưa quý vị. Vâng, kính thưa quý vị, màn nghi thức chào nhẫn huyền đường đã được hoàn tất. Tiếp tục chương trình, xin mời cô dâu chú rể cùng trở về bên trái cánh gà và cùng khai bánh huyền đường cho ngày vui hạnh phúc của hai bạn. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời. Xin được cảm ơn trời đất đã sinh ra vạn vật và con người trên thế giới. Và tầng bánh tiếp theo, cô dâu chú rể khai bánh. Xin được cảm ơn cha mẹ đã sinh thành và nuôi hai con khôn lớn tới ngày hôm nay. Và tầng bánh trên cùng, cô dâu chú rể khai bánh. Xin được cảm ơn ông Tơ và Nguyệt đã khéo xe dây tơ đỏ để cho hai bạn ngày hôm nay mãi sau này hạnh phúc bên nhau trọn đời. Vâng, kính thưa quý vị, và nghi thức khai bánh huyền đường đã được hoàn tất. Liên tục chương trình, xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng chia ngọt sẻ bùi bằng miếng bánh ở trên đôi môi của hai bạn nhé. Và xin mời cô dâu chú rể cùng chia ngọt sẻ bùi bằng miếng bánh ở trên đôi môi của hai bạn nhé. Vâng, và lần nữa rất mong quý vị chúng ta sẽ cùng chúc mừng hạnh phúc cho hai bạn bằng những tràng pháo tay thật lớn lên đi ạ. Dạ vâng, chú rể lắc mạnh nhé. Vâng, và chai sông mạnh nữa được vui ra ạ. Xin mời cô dâu chú rể cùng tay trong tay và rất diệu lên tầng tháp bên đường đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, yêu nhau thì chú rể có nói với cô dâu rằng: hỡi em yêu, vàng bạc kia còn thua kém em nhiều, bởi em có tình yêu chân thật. Xin cho em nàng làm đất, để anh Nguyện làm cây. Và đứng bên cạnh chú rể lúc này là cô dâu Hương Giang, cũng có một nguyện ước rằng: hỡi anh yêu, anh là nỗi nhớ liềm riêng, là hương của đất, là hoa của trời, buồn vui em sẽ trọn đời bên anh. Và mộng ước anh sẽ là cây cau, để em sẽ là mẹ, hai đứa ôm nhau trọn đời. Trăng biết rằm, trăng càng sáng tỏ, người đến thì lở đẹp như hoa. Và ví cô dâu chú rể đôi tân lang tân danh nhân rạng rỡ rạng ngời hôm nay, xinh đẹp tươi như hoa buổi sáng. Và kính thưa quý vị, cũng đang được đến và chứng kiến với nghi thức cô dâu chú rể khai diệu đương cho ngày vui hạnh phúc của hai bạn. Tại Văn An sẽ cùng hiện diện tại sân khấu vui tươi của gia đình để ít phút nữa sẽ cùng nhận hai ly rượu mừng từ tay hai con yêu của mình. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Xin được trân trọng mời cô dâu chú rể cùng lân hai ly rượu hồng lên kính hiếu cha mẹ đi ạ. Vâng, và liên tục chương trình, xin mời cô dâu chú rể cùng lân hai ly rượu sau bôi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, rượu nồng thì chưa nhấp đã say, mà nếu em là chén rượu cay thì anh xin được uống cạn để say trọn đời. Và xin được trân trọng mời đại gia đình cùng uống rượu chúc mừng hạnh phúc đi ạ. Vâng, bố mẹ uống sau một chút được. Vâng, cô dâu chú rể cũng đã uống xong rồi ạ. Và xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng để rượu ra phía trước đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, và theo như toàn thể quý vị, bố mẹ có lên lồng tay để uống rượu không ạ? Có không ạ? Nếu có thì vỗ tay thật lớn lên ạ. Vâng, hai em bên gia đình các cụ có đồng ý không ạ? Đồng ý thì vỗ tay lên ạ. Vâng, và ngày xưa anh chị thì nhẫn cỏ thì trao tay, ngày nay thì có khác thì bảo ạ. Vâng, xin mời bố mẹ sẽ cùng làm một cái việc ngày xưa chưa từng làm đi ạ. Vâng, xin mời bố mẹ sẽ cùng lòng tay và uống cạn ly rượu chúc mừng hạnh phúc cho hai con đi ạ. Vâng, và đề nghị lần tân thể quý vị chúng theo sẽ cùng vỗ tay thật lớn lên đi ạ. Vâng, xin mời bố mẹ. Vâng, kiểu này phải cưới lại nữa phải không ạ? Vâng, một lần nữa xin được cầu chúc cho đại gia đình trăm năm tình viên mãn, bậc đầu nghĩa phu thê. Vâng, kính thưa quý vị, xin được trân trọng kính mời bố mẹ cùng để cái ly ra phía trước bàn đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, công cha thì như núi ngất trời, mà nghĩa mẹ thì như nước người người biển đông. Tuần tảo sớm hôm cha mẹ nuôi con khôn lớn, để rồi qua này cha mẹ tặng hai con, chỉ mong hai đứa được sắc son trọn đời. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời phần quà ý nghĩa của cha mẹ thân yêu sẽ cùng dành cho hai con của mình trong ngày vui hạnh phúc. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời.
đêm nay sóng gió sẽ về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép đi nỗi buồn sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi? Anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Nơi hoang hôn thơ mộng là thơ giới, nơi rừng thông xuyên địa đàng, nụ hôn anh sẽ ở lại, thời gian như muốn ngừng trôi lâu dài. Nơi biển xanh trong vời vợi giữa mây trời, tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi rất hoang sơ. Đêm nay sóng gió sẽ về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái. Ta sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi? Anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế.